Hey everyone. All right. Am I on? Is it live? Okay. Hey everyone, how are you? I am not seeing myself. I don't know what happened. Hold on. Okay. Okay, I see myself. Yay. All right. All right. Hey Thing, how are you? And then Home Maximus, welcome. Welcome. Okay. Để mình chờ khoảng nửa tiếng đồng hồ để cho các bạn vô. Okay, maybe like okay, một phút, okay. All right. Okay. Hello, Trang. Special hello to you. Very nice. And yeah, it's getting hot here. Hiện tại đang nóng. It's summer, so I am sweating. Mình đang đổ mồ hôi luôn. Nó chảy makeup hết. Nãy giờ mình bỏ công ra mấy tiếng đồng hồ để đắp makeup lên. Bây giờ nó chảy hết. Yeah, it's terrible. All right. Hey, Jin, how are you? Ngọc Quỳnh, welcome, welcome Ngọc Quỳnh. All right. And hey, Sally, how are you? Can you share for me, Sally, in the group? Yeah. And then Thảo, welcome. Thảo Hiếu, huh? Welcome. Trần Minh Tâm, hey, how are you? Hi. All right. And then Khánh, welcome. Okay. Thank you, Jay. Always. It's just a makeup. It's a makeup. Yeah. Châu, welcome. Châu Béo. Really? Your name is Châu Béo? Okay. Welcome. And then welcome Khánh. Okay. Okay. So trước khi mình vô chương trình, các bạn có thắc mắc gì không nhỉ? Do you have any questions? Alright, so today we're gonna relax. Hôm nay mình chỉ cần relax a little bit, thư giãn. It's gonna be kind of easy. Um, okay, so the whole session, um, these past sessions, is about the elections, the election, the presidential election, bầu cử tổng thống. But I think we've gone over that thoroughly now. Mình đã nói về cái đó cũng nhiều rồi. Today I want to do something different. Hôm nay mình muốn làm cái nó khác tí xíu. I want to help you to have to better your listening skills. So listening skills, luyện nghe. Now today it's not gonna be hard. Bữa nay không có khó. Just about, I think it's the right level of listening skills, and we're gonna have just a little conversation. I know we can't have a two-way conversation. Mình biết là không có đàm thoại hai chiều because I can't hear you, but I'm gonna speak more to you in English. Mình nói chuyện bằng tiếng Anh cho các bạn luyện nha. Okay. Um, and at the same time, we're gonna learn something. Okay. And so today's topic, we're going to learn interesting things about the US. Interesting. Các bạn phát âm chữ này đi. Interest nha, âm tr. Interesting. Xuống giọng. Things, những cái điều thú vị. Okay, interesting là thú vị. Ví dụ các bạn thấy một cái chiếc xe, các bạn nói oh interesting car, chiếc ô tô đó thú vị quá ha. Interesting movie, cái phim đó thú vị. Okay. About the US, về nước Mỹ.
So in the process, trong lúc đó, we're gonna learn new words. Mình sẽ học những cái từ mới. As we encounter new words, I'm gonna explain to you. Khi mà mình gặp cái chữ mới, mình sẽ giải thích cho các bạn, để cho các bạn dùng trong giao tiếp hàng ngày. Hay là các bạn nhớ viết xuống nha. Alright. And as if we are having a conversation, làm như mình đàm thoại vậy đó. So imagine I'm your friend and I'm just gonna talk to you, okay? And I'll try to go slow. Mình sẽ cố gắng nói chậm chậm cho các bạn. And I'm gonna go over some words I think that are important. Mình sẽ nói về những chữ mình cảm thấy quan trọng. Okay. Alright, một bạn tên Nghĩa hỏi, có một câu hỏi, how can to be handsome like me? Easy. Olay, Olay, kem Olay, makeup. Okay. All right. So I have like a few interesting things about the US and I just want to share with you some of the things. Mình muốn share cho các bạn những cái thú vị về nước Mỹ. Cái đề tài như vậy. Okay. So interesting things about the US. So cái câu này các bạn có thể dùng trong đàm thoại, ví dụ tell me what some interesting things about you. Cái gì thú vị cho bạn về bạn vậy? Cái này trong phỏng vấn người ta hỏi cái này nhiều lắm. Yeah, so what are interesting things about you? Cái mình nói, oh, I am handsome. I like to eat phở. I love to travel. Tôi thích ăn phở, tôi thích đi du lịch. Vân vân vậy đó. Yeah, so cái gì mà thú vị mình nói là interesting things. Okay. All right, let's begin. Okay. The first interesting thing about the US is the US has no official language. Official, mình thật sự mình không có tra từ điển. Official là chính thức vậy đó, là như mà trong danh sách vậy đó, trong luật. Okay. So cái câu này trên đây là nước Mỹ không có một ngôn ngữ chính thức hả? Yeah, yeah, it's kind of weird. Nhiều bạn hỏi, ủa nước Mỹ có tiếng Anh mà, you know, like the US it speaks English. Tại sao không có một cái ngôn ngữ chính thức? Yeah, so a lot of countries in the world they have an official language. Nhiều nước vòng quanh thế giới có một cái ngôn ngữ chính thức trong cái luật của họ, in their laws, trong cái luật của họ. So law là luật nha. I'm not sure, does Vietnam have an official language? Việt Nam có trong viết chính thức là có một cái ngôn ngữ tiếng Việt là để cho nước Việt Nam không? I think Pháp có, nước Pháp có, những cái nước có. But in America, there's no official language, là không có cái luật nào bắt mình phải nói tiếng Anh cả. So there's no law that requires you. There is no laws there are no laws that require you to speak English. Yeah, so it's kind of weird, rất là kỳ lạ. Yeah, so cho nên mình đang vận động ở nước Mỹ là mình muốn làm một cái luật nói tiếng Việt. Yeah, so mình tại tiếng Việt mình thấy cũng nên quan trọng, cho nên mình đang vận động bên này để I want to make Vietnamese the official language of the US. Okay. Yeah, it's weird. Nước Mỹ không có cái luật nào mà bắt các bạn nói tiếng Anh cả. It's just because everybody speaks English. Because everybody speaks English. We accept uh, English. Whoops. English as the language of the US. Yeah.
Yeah. Okay. So that is kind of interesting. Yeah, so cái thú vị của Mỹ là vậy, không có cái luật nào bắt các bạn nói tiếng Anh cả. Yeah, so cho nên các bạn qua Mỹ các bạn nói tiếng Việt đi. No problem. All right. Very good. Um, the second most spoken language is Spanish. Second most, second là thứ nhì, most là đa số. Uh, ngôn ngữ đa số thứ nhì của nước Mỹ is Spanish. Spanish là Tây Ban Nha. Why? Because the US is next to Mexico, kế bên nước Mễ Tây Cơ hả? Tiếng Việt gọi là Mexico hay là Mễ? Mễ Tây Cơ. Okay. Yeah, so Mexico is in the south. So Mexico is in the south of the US, ở miền Nam của nước Mỹ. So a lot of Mexican immigrants. So immigrants là những cái người di cư. So they go over the border. So they go over the borders. Okay. So we have a lot of Mexican Americans here in America. So there are a lot of Mexican Americans. So they speak Spanish. So the second language is Spanish. When I was in high school, when I was in high school, khi mà tôi đi trung học, học trung học, um, I I was asked by my school to take an extra language course. Take an extra language course or second language course là đăng ký học một cái ngôn ngữ thứ nhì. Either French, German, or Spanish. But I picked French, and that was a mistake. Cái đó là một cái lầm. Yeah, so I chose French because French is not a common language that people speak around here. I should have chosen Spanish. I should have chosen Spanish. Yeah, because Spanish is very useful in the US. Rất là thông dụng. Useful là dùng, for là nhiều, dùng nhiều ở nước Mỹ. Very useful. Yeah. So cái từ này các bạn nên biết nha. Very useful. Ví dụ các bạn thấy cái nào đó rất là tiện nghi, một cái món đồ gì đó làm cho tiện nghi, ví dụ món đồ đó giúp các bạn làm việc nhanh, nấu ăn nhanh, cái nồi hay là một cái gì đó, right? Cái các bạn cầm cái lên cái nói oh this is very useful. Yeah, là nó thông dụng rất là nhiều. Okay. Yeah. Because you like French song, một bạn hỏi là tại vì thích nhạc Pháp. Not really. Okay, the reason I picked French, lý do mình chọn tiếng Pháp, because my grandfather knew French, and he said he can help me, but I didn't ask for his help too much. I studied French for 5 years and I forgot everything. So, yeah, I should have chosen Spanish. Yeah. So mấy câu này mình nãy giờ mình viết vậy đó, các bạn nhìn cho quen quen nha. I should have chosen phở, I should have chosen hủ tiếu, or whatever. Chắc các bạn chỉ cần thay cái chữ đó vô, cái cụm nó theo gì nào, những cái câu đơn giản mình viết trên này cho các bạn. Okay. Have you ever spoke French with him? Một bạn hỏi là có nói tiếng Pháp với ông nội mình không?
I tried, but his French was pretty good. My grandfather, he was 70, 80 years old at the time. He went to France for vacation and he was able to speak French. Okay. Yeah. So yeah, I wish I had studied Spanish. It was very useful. Okay. Yeah, so the second most spoken language is Spanish in the US. So, if you want to come to the US, learn English, learn Spanish. Okay. All right. Yep. Okay. What are the interesting things about the US? There are 800 languages spoken in New York City. Thành phố New York is the biggest city in America. Okay, so it's the biggest city in America. Thành phố lớn nhất, nó là như mà thành phố Hồ Chí Minh ở Việt Nam vậy đó. So it's really big. Because the population is very diverse. Okay, so cái chữ mình muốn các bạn học hôm nay là chữ diverse. Diverse, các bạn nhớ xì lên cái diverse. Diverse nghĩa là nhiều loại. Ví dụ so the population là dân số, diverse là nhiều loại dân số, là những người tứ xứ đến, những người dân tộc này dân tộc kia, từ nước này từ nước kia, is diverse. Ví dụ cái câu I have a diverse music collection là gì? Collection là một cái sưu tầm, một cái nhóm sưu tầm. Right? Music collection là những cái bài hát mình sưu tầm nó. Diverse là nhiều loại bài hát. Yeah, so tôi có nhiều loại bài hát. Ví dụ nhạc rap, nhạc slow, K-pop, V-pop, rock, whatever, cả đống luôn. Nhiều loại khác nhau. Okay, it's called diverse. Ho Chi Minh City has diverse food. Nhiều loại đồ ăn, right? Không phải đồ ăn miền Nam mà miền Trung, miền Bắc, nước ngoài luôn cũng có. So it's everything. They got everything. It's a diverse, okay? Diverse food. Diverse city là thành phố có nhiều người từ xứ khác đến. Diverse city. Okay. Yeah, so interesting thing. 800 languages, có 800 ngôn ngữ ở thành phố New York City ở nước Mỹ, because there are so many people from all over the world. They come to the US or they come to New York City to live. Yeah, so the city is very diverse. Okay. So I think in Vietnam, I think the most diverse cities are, I think, Ho Chi Minh City and Hanoi, I think, because two biggest one, right? Uh, yeah, so I think languages, nói về ngôn ngữ, languages, I think Ho Chi Minh City is more diverse, right? Because it's just a bigger city. I would imagine it's a bigger city. But you know what? Not really, because Hà Nội có lãnh sự quán những nước khác đến. So maybe Hà Nội is more diverse in languages. That's true. Tại có lãnh sự quán. Yeah, maybe Hà Nội has more languages than Ho Chi Minh City. Okay. All right. Oh, so collection nghĩa là bộ sưu tập. Thank you. Yes, bộ sưu tập. Right. Một bạn nói là I studied Spanish 14 years ago and I forgot everything. Really? Yeah. Is Spanish hard? Because French was very hard for me. Yeah, so French was very hard. Rất là khó. So các bạn thỉnh thoảng thấy chữ hard với cái chữ difficult nha. So người bản xứ họ họ dùng hai chữ này lẫn lộn với nhau. It's very hard, it's very difficult, similar. Okay. All right, so that's another interesting fact.
All right. So, oh, okay. So Hanoi has Đại sứ quán, and then Ho Chi Minh City got lãnh sứ quán. Oh, okay. So it's kind of equal. Yeah, huh. Okay. All right. If can predict, I guess Ho Chi Minh has more diverse languages. Yeah, Ho Chi Minh City. Yeah. Okay. Okay. All right. Next. Okay, cái này các bạn hơi kind of weird, các bạn sao ta sẽ khó hiểu tí xíu. Okay. The US has two governments. Government là nhà nước. Nước Mỹ có hai nhà nước. I know. So the US has two governments. Tại sao các bạn nói là ô tại sao nước Mỹ có hai nhà nước là sao? Yeah, so it has a federal government. Các bạn sẽ biết cái federal government. Federal government là nhà nước liên bang. Cái này là ông Biden nè. Okay, right here, Biden. Okay. Phó tổng thống này kia đó, right? Quốc hội Mỹ, vân vân. Okay. And then below that it has state government. Cái này là có thống đốc là governor. Yeah. So một cái thú vị các bạn nên biết là nước Mỹ có hai nhà nước. Um, the federal government has the president là tổng thống. Right? They have Congress là quốc hội. And they have the court là tòa án. Okay, so those three for federal. So most of them are, well, all of them in Washington, D.C. Well, the courts sometimes are different states. Okay, so they're in Washington, D.C., thủ đô của nước Mỹ, Washington, D.C. Okay. State government thì có governor. So cái người này làm như tổng thống vậy đó, mà cho tiểu bang thôi. So nước Mỹ có 50 tiểu bang, so cho nên nước Mỹ có 50 người này. Okay. And every state has Congress. What they call the representatives. Đừng có lo mấy chữ này, don't worry about it. Okay. Các bạn phải biết là cái này là lớn, cái này là nhỏ thôi. Okay. So các bạn tưởng tượng cái này là của nước Mỹ, cái này mỗi tiểu bang. And then it has state courts too. Okay. So there's 50. Okay. Yeah, it's kind of weird. Like, yeah, cho nên, so in America, they have federal laws, chữ laws là luật của liên bang, and then they have state laws là luật của tiểu bang. Okay. Yeah. So every state is kind of different. It has a governor. You can elect Congress for every state. Mình có thể bầu những người mà cho quốc hội, and then courts as well. And liên bang, you can elect the president, Congress as well. Yeah. So there's two separate governments, yeah, in the US. Nào những bạn nói, ok, cái này quan trọng là cái gì? Tại sao quan trọng? Okay. Sometimes they fight. So họ quýnh lộn với nhau. Okay. So sometimes you have state versus là chiến đấu với federal. Okay. Yeah, so for example, a state has a law that the federal does not like. And sometimes the federal government has a law the state does not like. So liên bang có những cái luật mà tiểu bang không thích. Tiểu bang có những cái luật mà liên bang không thích. So they fight each other. Họ quýnh nhau in court. So họ gây lộn, cãi cọ với nhau trong tòa án. Okay. So nếu các bạn theo thông tin về nước Mỹ đó, các bạn sẽ thấy là lúc nào cũng có gây cấn, ra tòa kiện này kiện kia because of this. Okay, so there's friction, có va chạm between federal and state sometimes. Okay.
For example, in cái này là những cái luật thú vị. So this is interesting. For example, in some states, you cannot buy alcohol on Sundays. Có những tiểu bang bạn không có mua cồn, alcohol là cồn rượu đó, trong chủ nhật. Okay. But federal laws allow you to buy alcohol. Okay. So hai cái luật này chọi nhau. So chủ nhật các bạn một hai ba vô, right? Cái xong các bạn hết bia. Có những tiểu bang các bạn không có đi mua bia được trong chủ nhật đó. Các bạn đang có buổi tiệc thiếu bia. You cannot buy alcohol or beer. But the law is that, yeah, you can buy. So as you can see, these two, they don't like each other. Why is this? Tại sao hai cái này chọi là lý do gì? Okay. So this is the map. Purple. Purple là màu tím. This is federal land, cái đất của liên bang. Light purple, màu tím nhạt. State land, cái đất này của tiểu bang. Okay. For example, cái tiểu bang Cali. Okay. Tuy rằng tiểu bang Cali nó nguyên cái mảnh đất này, but half of it, almost half of it của liên bang, half of it của tiểu bang. Okay. So, ví dụ một cái tiểu bang các bạn không được mua cồn, các bạn chỉ cần băng qua biên giới này, các bạn mua cồn, mua rượu đem về đây nhậu. So there you go. Okay, so once you go on federal land, the law is a little bit different. Okay, so for example, tiểu bang Nevada here khoảng 90% là của liên bang, có tí xíu là của tiểu bang. So a little bit state land, a lot federal land. Okay. Texas, a lot of state land, not a lot of federal land. See that? Yeah. Okay. So once you go into the federal land, the laws, they're a little bit different. Okay. Yeah, so cho nên mình băng qua cái biên giới hả của cái đất của liên bang thì cái luật nó hơi khác tí xíu. Yeah, so cái đó là thú vị của nước Mỹ là vậy. Okay. Yeah. Các bạn có nghe Area 51 không? Everybody knows Area 51. Mấy trong phim giả tưởng Mỹ Hollywood stuff, cái chỗ này là cái chỗ mà bí mật, có những cái người mà từ hành tinh khác, nhà nước Mỹ giấu. Something like that. Okay. Thật sự cái chỗ này là cái chỗ thử quân sự của nước Mỹ. It's right here. Okay. Because federal land, cái này là cái đất của liên bang, cho nên liên bang tự do muốn làm gì làm, tiểu bang không có được quyền nói. Like that. Okay. All right. Okay. Yeah, sometimes they argue federal laws, luật của liên bang, state laws, luật của tiểu bang. Okay. Người ta chia theo county. Yeah. So nước Mỹ họ chia ra như vậy. Yeah, state. Okay. Counties. And then cities. Like that. So state, 50 tiểu bang. So that's 50. County, mỗi tiểu bang có tùy theo. Có những tiểu bang có mười mấy county, có những tiểu bang có 30 county, có những tiểu bang không có county, có luôn nữa. Yeah, so I think Cali, I don't know. Mình xấu hổ mình không nhớ Cali có mấy county. Hình như cũng mười mấy, 20 mấy county á. Okay, nói chung. Okay. And in the county, đó là thành phố, the cities. Yeah. Okay. Yeah, so nước Mỹ không có phân ra app and quận này kia. Well, okay, có những thành phố có quận, but không có phải như Việt Nam phân ra thêm nữa. Yeah, so usually it ends in the cities. So state, county, city. So đi xuống từ trên xuống dưới vậy đó. Okay.
All right. Oh yeah, so các bạn cẩn thận nha, cái chữ county khác với chữ country nha. Just be careful. The R, cái này là nha. Country. Okay, đó là cái nước Mỹ, nước Nga, nước Việt Nam. Okay. Cái này là count, county. Mình không biết tiếng Việt county là cái gì. Um, có thể dịch là quận, but quận usually district. I'm not sure county tiếng Việt là gì. Nếu bạn nào biết, các bạn comment trong Facebook giùm mình nha. Mình liếc xuống mình coi. Alright. Okay. Alright here. American eat more pizza than Italians. Okay, cái này là thú vị nè. Uh, so pizza is an Italian dish. Các bạn nghe câu đó ok không? Pizza is an Italian dish. Đấy. Nhiều bạn phát âm cái chữ này là so cái nước á, cái nước là it, Italy, Italy. Okay. Um, nhiều bạn phát âm là Italy, không phải Italy nha, hay là Italia. Nước Ý họ tự gọi họ là Italia, hay là những nước châu Âu họ gọi nước Ý là Italia, mà thực sự tiếng Anh gọi nước Ý là Italy, Italy. Okay. Um, tính từ của nó là Italian, dish là món ăn. Pizza is an Italian dish because a lot of Italians they immigrated to the U.S. A lot of Italians immigrated, okay, to the U.S. Nhiều dân Ý di cư ở nước Mỹ. So they brought their tradition and food over to the US. And now pizza is probably the most popular food in the US. Okay? So Americans now eat more pizza than Italians. 3 billion pizza a year. So they eat 3 tỷ cái pizza mỗi năm. That's a lot of pizza. All right. Yes. Mình đang vận động cố gắng để I want like phở is uh, is the next dish. Okay, I'm gonna make phở or bún đậu mắm tôm. I think bún đậu mắm tôm will be popular too. All right. Okay. Next interesting thing, chắc cái này các bạn đã nghe rồi. So the US is known as the melting pot. Yeah, so các bạn có nghe chữ melting pot chưa? I think some of you know. Okay. So melt là chảy, nó chảy ra. Ví dụ cái viên kẹo sô cô la các bạn để vô xe trời nóng thì nó chảy ra, hoặc là các bạn nấu cái gì đó lâu quá cái nó tan ra. Okay. It's called melt. Thép nữa, thép nếu các bạn mà để vô nhiệt độ cao thì nó chảy ra, so nó melt. Okay. Pot nghĩa là cái nồi để chảy ra. So the US is known as the melting pot that they sell. It means many people around the world come to the US to live. Là nhiều người vòng quanh thế giới đến Mỹ để sống. So many cultures, many foods, nhiều loại thức ăn, many traditions, many ethnicity, nhiều dân tộc. So they come to the US and it becomes a melting pot. Okay, so eventually they become American. So eventually từ từ they become Americans. Okay? Yeah, so it's called the melting pot. Right? Yeah. So the US and Canada and Australia, I think New Zealand too, they are called immigrant countries.
Yeah. So các bạn đừng có ngạc nhiên khi các bạn hỏi người Mỹ nói gốc của bạn từ đâu. Cái câu gốc của bạn từ đâu á, trong tiếng Anh là gì ha? What is your heritage? Heritage là cái nguồn ha, cái nguồn của người đó. Heritage. Họ sẽ nói, I am one fourth Irish, 1/4 Ái Lan, one half, one half Polish, and then one half cái gì đó, yeah. So họ nói vậy đó, tôi là 1/4 người Ái Lan, 1/4 người Ba Lan, like that. Yeah. So because a long time ago, their ancestors came to America, right? Yeah, so it's like a mixed country, một cái nước nó pha quậy với nhau. Okay. Hòa nhập. Oh, thank you. Yes, hòa nhập. Yeah. So so it's called the melting pot. Yeah, so mình nghe trong ví dụ mình hay nghe các bạn nói rằng yeah, mình quen bạn đó là 100% người Mỹ rặt luôn. Dạ, thật sự không có 100% người Mỹ rặt. Dạ, có thể người đó người châu Âu da trắng hay là gì đó. Ờ, có một cái số người Mỹ chính thống ở đây. They're called the Native Americans. Okay, là cái người mà dân tộc nước Mỹ ở từ lâu, thật lâu luôn. Mấy chục ngàn năm, trước khi người châu Âu khám phá ra nước Mỹ. Okay. All right. That's another interesting thing. Okay. Next. Okay. Just a little interesting thing. Lake. Lake là gì các bạn? Lake là cái hồ, right? Hồ Hoàng Kiếm Lake. Okay. Lake Superior, cái tên, is the biggest freshwater lake in the world. So nước Mỹ có Lake Superior. Biggest, lớn nhất. Freshwater, fresh là tươi, water là nước, nước tươi. Đố bạn nước tươi là nước gì? Nó là nước ngọt. Okay. So cái Mỹ có một cái hồ nước ngọt lớn nhất thế giới. Yeah, it's really big. Okay. Now, mình thấy có một số bạn Việt Nam mình có dùng sweet water, dịch ra thẳng từ tiếng Việt nước ngọt. Và tiếng Anh không có dùng sweet water, tiếng Anh dùng fresh water là nước ngọt, nước mình uống á. Okay. Còn đối với các bạn, nước mặn là gì? Nước biển. Salt water. Okay. Yeah, like that. Okay. A saltwater fish là con cá nước biển, con cá từ ở biển. Okay. Freshwater fish là con cá sông hồ. Đấy, cá nước ngọt. Yeah. Um, so just remember these, okay? So fresh là tươi, nước tươi. Không lẽ nước không có tươi. I'm not sure why, but okay. Yeah, salt water là nước mặn ha, and then fresh water là nước ngọt. Yeah. Yep. So Lake Superior is the biggest freshwater lake in the world. It's in the U.S. And I think I have a picture right there. All right here. So this is U.S., Canada, Alaska của nước Mỹ. And that is the lake right there. So it shares with Canada. So Lake Superior right here. This one. Yeah, cái hồ này. Yeah, so as you can see, the people live here. They have a lot of water to use. Họ sướng ghê luôn á, họ tưới cây miễn phí luôn. Không biết, thật sự không biết nước của họ dùng có miễn phí không. Yeah, so they got all the fresh water. Look at this. So actually there's 5 lakes. There's Superior, Lake Michigan right here, Lake Huron, Erie,
I think it's Erie and then Ontario. I think that the five lakes, năm cái hồ lớn nhất thế giới. Well, tổng cộng lại lớn nhất thế giới. Okay. Yeah. Ờ, chắc nước tươi là nước uống được. Còn nước không tươi thì chắc nước uống không được ha. Nếu để lâu quá nó không tươi. Yeah, cho nên nó có giới hạn. Okay. Yeah, it's really big, right? So nước Việt Nam hả? Chắc right here, chắc từ đây, no, nước Việt Nam khoảng dài từ đây đây. Yeah, so Vietnam is like it's big, it's like here to here. So so North Vietnam is right here, and then South Vietnam right here. Yeah, it's really big. See, that is almost as big as Vietnam. Yeah. Okay. All right. Oh, that's interesting. Russia sold Alaska to the US for $7.2 million. Ok, so trước hết cái số này các bạn thấy nha. Ok. 2.3. Ồ, 2.4 này, ok. Các bạn biết sao? Nói làm sao? 2.4. Ok. So cái chấm này là 2.4. Hình như Việt Nam không dùng chấm không? Các bạn dùng dấu phẩy, right? You have like something like this, you use this. Châu Âu cũng dùng cái này nữa. Yeah, so nước Mỹ is like this. Oh, yeah, right here. Okay. So it reads 2.4 nha. 2.4. Okay. Russia là nước Nga. Sold bán Alaska cho Mỹ 7.2 triệu đô. In 1867. So 1867. So cái năm các bạn phát âm năm sao? Năm này các bạn phát âm sao? 1998. Okay, so 1998. 1954. 1776. Okay. 2006. So cái này là 2006. Nhiều người nói 2006 cũng ok, it's fine. Nói gọn nhất 2006. 2024. Okay. Có thể các bạn nói 2024 cũng được nè. Okay, you can say 2024. Yep. Like that. Okay, or 2024. All right. Yeah. There you go. Okay, it's about 130 million dollars today's money. Tiền hôm nay. Yeah, so here it is. So các bạn biết là nước Mỹ tổng cộng là 48 tiểu bang right here. 48, 49. Có tiểu bang Hawaii, cái đảo ở ngoài nó là 50, 50. So, long time ago, Russia sold the US, Nga bán cho nước Mỹ. Alaska, tiểu bang gọi là Alaska, right here. Yes. And it was very cheap. It's really cheap. All right. Yeah, so back then, a lot of people did not want to buy Alaska. A lot of Americans thought it was a terrible idea, một cái sáng kiến rất là tệ, to buy Alaska because they think Alaska is a useless icebox. Useless là gì? Useful hồi nãy các bạn nhớ chữ useful không? Là thông dụng nhiều, mình nhờ kệ nó nhiều. Còn useless là vô dụng, không có gì cả. Useless, mình mắng người ta đó, mình nói oh you're lazy, bạn lười biếng quá. You're useless, bạn vô dụng. Okay, yeah, useless. Ice là nước đá, box là cái hộp, thùng nước đá. Vô dụng. Yeah, so a lot of Americans back then they said oh Alaska is a useless icebox, thùng nước đá vô dụng. Okay, yeah, but now
It's very useful. It's a good state. All right. All right. That's not the only purchase that the US made because the US bought this from France. Mua của nước Pháp. It's called the Louisiana Purchase. Don't worry, các bạn đừng có lo mấy này. It's just something interesting. Cái này thú vị thôi. Okay. Yeah, for $15 million, 15 triệu. Yes. Hồi xưa nước Mỹ có nhiêu đây thôi, right here. And then it bought that one. And it then become like double. Okay. All right. This is interesting. I think you should know. The US holds the most international students. Nước Mỹ có học sinh nước ngoài ha. Học sinh nước ngoài nhiều nhất. Yeah. So if you ever wanted to go to study abroad là học nước ngoài. There's a big chance that you're going to go to the US. Not only a lot of Vietnamese students go study abroad in the US, but you have like Germans, Israeli, Korean, Japanese, Chinese students. They come to the US. I think there are more than 1 million international students in the US. Yep. Yeah. Because there are about 4,000 universities, big and small, big university and small universities in the US. Okay. Yeah, so a lot of students, they come here and they study. Yeah. Sinh viên quốc tế, yes. Yeah. Yeah, trong đây bạn nào đang muốn học ở nước Mỹ? Anybody here want to study in America? Yeah. Because I know like a few people who did. Okay. Người nước ngoài là gì? Người nước ngoài. Okay, so international students là sinh viên nước ngoài, right? So người nước ngoài usually is called foreigner. Yeah, foreigners là người nước ngoài. Yeah. Okay. Chữ này lạ ha. Foreigner. Như thế nào? Foreigners. Okay. All right. Next. Kế tiếp. Yeah. The US created, chữ này nha, created. Yeah, chữ này nhìn nó lạ lắm. Đó là gì nè? I guess A. Yeah, like that. Created, tạo ra. The national park. There are 63 national parks. I think 63. Some people say 60. I don't know. Okay. National quốc gia. Park là công viên quốc gia. Yeah, so cái công viên quốc gia đó là nước Mỹ tạo ra. Cái sáng kiến. So the idea of national park is from the US. Because the US is so big, there are beautiful land. Okay, so beautiful lands that the government want to save. Nhà nước muốn để dành, okay, for people to enjoy, để cho người ta thưởng thức. Yeah. And so the idea, cái sáng kiến, the idea of national park, okay, came to be, là nó trở thành.
Okay. Yeah. And so in Vietnam, do you have a national park? Ở Việt Nam có công viên mà nhà quốc gia không? I think I heard one. I think there's one. I'm sure there's more. But yeah. Now, dĩ nhiên là đa số các bạn biết chữ park là công viên rồi. Cái công viên mà các bạn dẫn chó đi chơi rồi ra ngoài rồi các bạn chọi banh hay bóng đá ở ngoài đó, cái đó là usually called like city park, công viên thành phố. Okay. Or a neighborhood park là công viên láng giềng, là công viên mà gần khu vực một cái chung cư hay là căn hộ để cho những cái người ở đó ra thưởng thức đó. Okay. And their state parks là công viên của tiểu bang. Okay. And there's a national park là công viên mà to bự đó của quốc gia. Now there's another kind of park các bạn có thể biết là amusement park. Do you know this one? Amuse là vui, có vẻ mà vui cười, thích đó, thích thú đó. Amusement park là ví dụ Disneyland. Do you know Disneyland? I think most people, or many people know Disneyland. Oh, Đầm Sen, actually, Đầm Sen. Yeah, Đầm Sen in I think Ho Chi Minh City is an amusement park. Okay. Ở Hà Nội có amusement park nào không vậy? Do you have an amusement park in Hà Nội? Yeah, anybody? No? Yeah, so công viên giải trí. Oh, thank you. Yes. Yeah, so it's an amusement park. Okay. Yeah, so you have a city park, neighborhood park, state park, national park. Okay. So the idea of national park is from the US. So there's like okay, so there's where is it? 63 national parks, 6,000 state parks, and like a lot more city parks. So công viên nước Hồ Tây. Oh, really? Oh, Hồ Tây hả? Okay, so công viên nước Hồ Tây ở Hà Nội. I want to go there then. So next time, if I go to Hanoi, I'm probably gonna go there. Okay. So these are just a famous chữ này lạ lắm. Yosemite National Park, Redwood. I think it's a national park or state park. It was one of those. Không biết là tiểu bang hay là liên bang. I'm not sure. Redwood, gỗ đỏ. Cái cây thì cái cây tên Redwood. Yellowstone, hình như nhiều bạn biết cái tên này phải không? Yellowstone, Grand Canyon, Grand Teton. Okay. All right. So here, these are the picture. This is a Grand Canyon, tiểu bang Arizona. Yeah, it's very beautiful. It's really beautiful. Okay. This is the Grand Teton right here. Yes. This is the whole park. This is a park. And then right here, this is in California. I've been here. It's very pretty. Mình có đi đây rồi. It's very pretty. So this is the Yosemite Park right here. This is a rock. Okay, this is one piece of rock there. And oh yeah, Yellowstone. This Yellowstone National Park. This animal, cái con thú này nè. Yeah, so this is called the American buffalo. Trâu Mỹ. Yeah. They're here. Khác trâu Việt Nam huh? So it's different. Okay. Or oh yeah, it's another name. It's called a bison. So cả hai luôn. Là như con cọp với con hổ vậy đó. Yeah, it's like buffalo or a bison. Okay. Yeah, it's very pretty. All right. I have not gone here. In the future, mình chờ để cưới vợ, mình dẫn vợ mình đi đây. Yeah, mà chắc không cưới vợ được đâu. So I'm not gonna go. Anyway. Okay. The US produces the most corn in the world. Produce.
sản xuất, nước Mỹ sản xuất nhiều bắp ha. Những bạn Hà Nội gọi là ngô phải không? Trái ngô. Yes, so những bạn ở Sài Gòn gọi là bắp. Produce the most corn in the world. Yeah, so nước Mỹ trồng bắp nhiều nhất trên thế giới. Yep, that's interesting fact. 346 million tons, 346 triệu tấn mỗi năm. That's a lot. Yeah. I had um I had a student in Vietnam ask me, "Hey Kenny, bên Mỹ có ngô không?" And then I'm like, "Oh yeah, we have a lot of, bắp here." Yeah, so nó dùng cho ethanol. Ethanol là như mình pha với xăng để cho xe. Yeah. Animal feeds, họ dùng bắp để cho thực phẩm cho thú ăn. So chicken, pigs, cows, they eat corn. They eat corn. Họ ăn bắp. Oh yeah, so tiếng Anh trái ngô là corn ha. Corn. Okay. And then for food, for people to eat, and for sugar. So they use corn to make sugar. Họ dùng bắp để tạo ra đường. Yeah. Um, so there's this interesting experiment. Interesting, thú vị. Chỉ đó nữa. Experiment. Thí nghiệm thú vị. They examine Americans. Okay, so who's they? Well, the scientists, nhà khoa học, họ examine, họ khám người Mỹ đó. Yeah, and they said most Americans are made of corn. Đa số người Mỹ họ làm bằng bắp. Why? Because Americans, they eat hamburgers, they eat beef, họ ăn thịt bò, they eat chicken, and chicken eat corn. So chicken, they eat corn, beef eat corn, pork or pigs, con heo, they eat corn, and then American eat those meats, okay? And also American, they eat snacks. Snacks are made of corn, and American drink Pepsi and Coca-Cola, sugar from corn. Yeah, so a lot of food American eat, they're made of corn. Uh, so most American are made of corn. Okay, yeah. Oh, I wrote it wrong. Sorry. Okay. Thank you. Okay. Yeah, so đa số người Mỹ làm từ ngô. Việt Nam sao ta? Việt Nam I think rice. It's rice and fish. Yeah, I think rice fish. For me, it's mắm. Yeah, nếu mà thử máu, thử thịt mình, it's all mắm. Yeah. All right. Yeah. And one last one. Okay, one last thú vị right here. In many states, nhiều tiểu bang, you can buy a gun at 18. Mình có thể mua cái cây súng 18 tuổi. But you need to be 21 years old to buy alcohol. Mình cần 21 tuổi để mua rượu. Okay, all right. Yeah, so trong những tiểu bang 18 tuổi các bạn có thể, so at 18 years old you can go into a gun shop, a gun store, and you can buy a gun. But you cannot go to a supermarket and buy a can of beer. that is weird. It's very strange. Yeah. Yep. So that is all I have for you today. So in America, there are a lot of guns. Another interesting thing is there are more guns than people in America. So cái súng nhiều hơn người nữa. And that's another interesting fact, because here guns, you how you say it? Okay,
By law, theo cái luật. Okay. An American can own a firearm. So, oh, I think firearm là một chữ. Yeah. Firearm là súng á, về súng ống á, là firearm. Fire là lửa, arm không phải là cánh tay nha. So arm có thể là cánh tay, nhưng mà arm cái này là vũ khí. Vũ khí lửa. It's called a firearm. Bất cứ loại súng gì, it's called a firearm. Yeah. Yeah, so in American law, you can actually buy a firearm. Yeah. Okay. All right, and I think that's it for today. I know. So this is a fourth section session. So this is the fourth and final session. So the first three sessions we talked about the elections, and then words related to elections for you to learn and for you to use for everyday usage. This, I just want to make something relaxing for you. Hopefully it helps for you to listen English a little bit, practice your listening skills, and learn something new. All right. And yeah, so trước khi mình đi, các bạn có thắc mắc gì không? Do you have any questions? Các bạn có thắc mắc gì tiếng Anh không? Yes, no, maybe. Yeah. Nếu các bạn không có thắc mắc gì thôi, mình trốn. I'm gonna đi chỗ khác. All right. So thank you everyone for a wonderful time here. And thank you for the American Center. Mình cảm ơn American Center cho mình cơ hội giúp các bạn học tiếng Anh. Yeah, so that's it. Can I go now? Okay. All right. Yên tâm hả? Tiếng Anh nói làm sao? Yeah, what's yên tâm? I think, well, usually mình kêu người ta yên tâm, mình khuyên người ta just relax, yên tâm đi, just relax, don't worry. Yeah. Có chữ nữa I'm sure tại mình không nghĩ ra. Thường thường dùng nó lại just relax. Yeah. Yeah. Don't worry, đừng có lo. Okay. Oh yeah, also be at ease, nhiều lắm, be at ease, but usually I use this the most, mình dùng cái này nhiều nhất. Yeah, right here. Next week, thật sự không có. Next week, this is the final class. Cái này là lớp cuối cùng. Yeah. Peace in your heart. No, peace in your heart thì nghe nó văn chương quá. So, no, ít người bản xứ nào nói peace in your heart lắm. Yeah. Okay. Oh yes, thank you. Rest assured. Cái từ này là chính xác nhất nè. Right here. Yên tâm. Rest assured. Everything will be fine. Mọi chuyện sẽ ổn. Yeah, right here. Rest assured, I will do it for you. Yên tâm đi, để tôi làm cho bạn, để tôi làm giùm bạn cho. Yeah, there you go. Thank you. Rest assured. Excuse me, what's your name? I want to follow you. Oh, my name. Kenny. Yes, Kenny. Nhiều người gọi mình là đẹp trai, mà mà gọi mình Kenny được rồi. Actually, on my Facebook, it's Kenny N. Kenny N. Yes. Okay. All right. Thank you, everyone, and I'll see you next time. Okay. Well, next time somewhere in the future. All right. Bye.